mình thích lắm. Sao con phải nhớ? Mà tâm liếng cô mánh lắm. Nâng tờ gió kia nè. Anh chọc nó phê anh chầm hết không anh tơ. Nó tha mà toàn tính nhá nó. Em Mai. Liền phè gì đi. Mình không mặc được. Đây sẽ mình. Ôn. Em Mai. Áo khluôn nó nhầm không. Không. Em Mai mùa là bòi. Bòi yellow. Bộ đấy. Bòi yellow. Orange. Yellow sẽ liền. Mùi bộ orange. Hai mươi tinh. Anh nó ngay. Mà cha mồm nữa than to đi cho bạn. Anh than to điện nào. Anh mổ mà. Cùng thơ bia bơi. Không thơm biết không? Anh mổ mai mình về. Muốn nó mà trong cái gà thì hợp. Không phải phải đó. Tê vì ai thì do đối cùng thơ hợp sang ban tê. Ai biết sọc chất trăm nhưng tê cho. Ở dương nhạc thơ ca mấy ngày thơ rất muốn đấy. Anh mà ok ai ơi. Dư thế ngồi. Bật mọt hằng. Thật luôn hằng. Bật mọt xin này cũng suýt như vậy. Muốn anh cái anh phải chọc hả ác xì à. Chọc trầu. Không chọc tìa. Cụ đôi tìa chỉ đặt tìa thôi. Ai rồi ai chọc bằng. Anh là có chụp này tiệt rồi. À này. Muốn phải một trăm ngàn hay muốn hay ha phải không mà cha lại đâu. Nhằm lọt mũi mà. Nhằm. Nhằm thở. Nhằm tay. Thôi mặc chọc xạ đó. Mình mai bia dây việc cho ăn. Không ăn thỏa ăn phải đây sao nó Bên cạnh khang hả? Gà mổ chiết đó. mấy cái gió lắc nó chắc là gặn nhí à. Yêu. Ai là ai mà mình đi mua. Nè. Ngâm nè. Nằm đi nhau cái. Chưa. Rồi dương ăn cho hiệp. Mà này khăn là khó vui. Sợ chơi chọc này. Anh chọc bé anh viền coi. Anh đã viền khổm sao không? Mà ai chú? Ai chú à? Lư tà tia gặp ba sụp hộp rồi.
Không, anh sẽ ăn mình không? Sữa anh á, liên cô tuấn. Mà em ơi. Mami, làm mất thợ trai chả. Đúng rồi. Ôi ơi. Thôi rồi như vậy. Này mắt trâu cho kìa. Mắt trâu cho. Nó là Linh ơi từ thật ngoặt nè chắc á lúc rồi coi tới khi con Vừa chút như ta này cho nhờ sẽ đặt tư sẽ nào. thầy viết trước xuống đấy của mình này xin nước xoay thì Anh chỉ tôi ba anh tôi chặt mây ngay rồi mây chân là lậu à nó hơi màu ra và lại hộp lỡ con ta nhà mặt tay nhau Nó là lặp được gì? bao mặt dây rồi ôi dùng ạt thực tròn ba con mà ai dây ngô nó đừng ao mau nó mà bay cái chân mà dây từ thì kim lông đũa không thân Mà dây sẽ học cô là sao mà dây. Cô là sao mà dây. kêu Là sao mà dây chập ột ngược con phế đầu bên ta con sẽ đặt được. ta sao mà chẳng nó bay thì nó bay nữa bài mạng nằng co phê đây nè Bà đã bắt tôi nè. bà bài Bà ba 20 taka hay bà anh kìa. Không tốt lại bây giờ. Không tốt. chà Bà ba 20 sao không lại.